Hello, xin chào. Kiên Nguyễn hôm nay sẽ giới thiệu cho anh em và trải nghiệm cho anh em EOS R5 cùng hệ ống kính Canon. Cùng với đó là trong clip này mình sẽ giới thiệu anh em một số tip chụp ảnh thể thao, tip phơi sáng ban đêm. Ok, intro nào. Ok, vậy là sau bao ngày chờ đợi thì mình cũng như anh em đang được trên tay trải nghiệm sản phẩm đình đám EOS R5 đến từ hãng máy ảnh Canon. Điều đầu tiên là một chiếc máy to, hầm hố, đầm với màn hình xoay lật giúp cho anh em có rất nhiều thao tác, với joystick giúp cho anh em có một cái trải nghiệm chuyên nghiệp hơn rất nhiều. Và với siêu phẩm này thì mình kỳ vọng ở những tính năng đó là đầu tiên là khả năng lấy nét siêu nhanh, chụp siêu nhanh. Cái thứ hai là chống rung cảm biến trên full frame lên tới 8 stop. Cùng với đó là khả năng quay phim lên tới 8K 8K 30 frame anh em ạ. Quái vật đây rồi. Cùng trải nghiệm thôi. Sau một quãng thời gian trải nghiệm thì mình thấy là R5 xứng đáng là một siêu phẩm. Siêu phẩm ở đây từ việc lấy nét cho đến việc chống rung cho đến mọi thứ liên quan đến công nghệ. Mình rất thích view cũng như là cái màn hình xoay lật và siêu đẹp đến từ R5. So với các phiên bản Canon EOS RP, R hoặc là R6 thì R5 mang đến cho mình một cái trải nghiệm cầm nắm thích hơn rất là nhiều. Bởi vì báng cầm thứ nhất là vừa sâu vừa dài. Cái thứ hai nữa là với những cái người mà có một cái bàn tay nói chung là cũng khá dài như mình á, thì mình thích nhất là khi mình cầm vào R5, ngay cả ngón tay út của mình có móng tay, nó sẽ vẫn là rất thoải mái, không bị lọt ngón tay và là gây ra mỏi. Cái thứ hai là cầm nắm rất chắc chắn như cua thịt vậy anh em ạ. Về menu sử dụng của trên con R5 thì nó sẽ cũng giống như các cái đời Canon EOS khác. Có hơn một cái là nó sẽ có càng ngày với các cái đời máy sau hiện đại hơn, chuyên nghiệp hơn thì menu nó sẽ nhiều và hơi phức tạp hơn một chút. Theo mình, quan điểm của mình với những người mới chơi thì sẽ hơi bị nhiều và hơi khó sử dụng với cái menu này. Nhưng với những anh em đã có kinh nghiệm sử dụng, đặc biệt là sử dụng các cái dòng máy Canon R khác ấy, thì hoàn toàn có thể làm quen nhanh chóng cũng như là rất dễ dàng và sử dụng được chiếc máy này. Đến đời máy Canon EOS R5 thì mình thấy đây là một chiếc máy lấy nét cực kỳ nhanh với rất nhiều tính năng lấy nét đặc biệt mà có thể so sánh với những cái dòng mà siêu pro như là dòng R3 hoặc là với những cái dòng 1DX Mark III. Mình rất là thích cái tính năng lấy nét theo mắt và theo đầu, bởi vì là hoàn toàn chiếc máy này có thể là lấy led theo mặt với những người đeo khẩu trang này, hoặc là lấy led đằng sau đầu của chủ thể. Cái thứ hai nữa là khả năng focus theo mắt của chủ thể từ động vật cho tới người đều rất chuẩn xác và hiệu quả. Sau khi mình sử dụng thì mình thấy là gần như là không có tỷ lệ trượt nét sau khi mình bật chế độ lấy led theo mặt và lấy led theo mắt cũng như là lấy led theo đầu. Và hay nhất với những công nghệ hiện đại này, với một chiếc máy R5 và những chiếc ống như thế này thì thực sự để mà chụp một bức ảnh out led thì bây giờ còn khó hơn là chụp một bức ảnh đúng led. Sau đây mình sẽ test R5 cùng với một ống kính góc ultra wide đó là 17-40 khẩu f4. Và chúng ta sẽ thử, là mọi người thường thì hay nghĩ là chụp thể thao thì sẽ phải có ống tele, nhưng mà thực ra bản chất không phải. Ống góc rộng hoàn toàn chúng ta cũng có thể chụp thể thao và chúng ta chụp ép góc toàn cảnh được. Sau đây chúng ta sẽ cùng test chụp thể thao với các hoạt động như là cầu lông và đá cầu cùng với bộ R5 cũng như ống ultra wide này nhé. Ok, sau khi test siêu nhanh với góc rộng cũng như là R5 đã bắt đứng được khoảnh khắc anh em chuyển động thể thao đá bóng, thì sau đây mình sẽ đổi sang 70-200 tele thử xem là góc hẹp hơn chúng ta bắt những cái chuyển động nó có tốt hơn hay không nhá.
cùng xem siêu phẩm R5 và lấy led chụp thể thao. Với EOS R5 thì đây là một dòng máy ảnh không phải sinh ra là để dành chuyên cho chụp thể thao, nhưng mà mình đã test cho anh em xem khả năng chụp động vật chạy nhanh này, khả năng chụp liên tiếp và cũng như là khả năng chụp thể thao, gọi là thể thao cơ bản, không phải thể thao chuyên nghiệp. Thì với cái khả năng chụp nhanh, lấy led nhanh, như anh em có thể xem ở đây, mình đang để những cái bức ảnh mà chụp liên tiếp của mình, anh em có cảm giác nó như một thước phim tua nhanh vậy, chứ không phải là những bức ảnh. Nếu mà anh em là những người mà có tài chính tốt cũng như là muốn khám phá hết tiềm năng và khả năng của chiếc EOS R5 thì có thể chụp liên tục như mình. Từ khả năng lấy led cũng như đến khả năng chụp liên tiếp, mình rất là hài lòng và khá là bất ngờ trên chiếc EOS R5. Mình đã sử dụng khá là nhiều ống kính khác nhau, cũng như là sử dụng rất là nhiều tiêu cự khác nhau để thử chụp thể thao. Với những anh em chơi thể thao bán chuyên ở ngoài công viên như này, toàn bộ những bức ảnh đã được ghi nhận lại một cách, thứ nhất là chính xác về độ led, thứ hai là khả năng chụp liên tiếp không bị delay. Mình đã sử dụng một chiếc thẻ SD có tốc độ tương đối cao, thì nó mang lại một cái trải nghiệm hoàn toàn ok, không bị delay, không bị lag, không bị giật. Mình sử dụng cả khả năng chụp liên tiếp bằng màn chập điện tử cũng như là màn chập cơ học, đều rất hài lòng với độ bắt led cũng như là bắt đứng chuyển động. Thêm một điều đặc biệt nữa trên chiếc EOS R5 về khả năng lấy led cũng như là khả năng chụp liên tiếp, đó là trên chiếc máy này có rất nhiều chế độ lấy led khác nhau, và mình rất thích những cái chế độ lấy led ở trên chiếc EOS R5. Đặc biệt là trong việc là mình ví dụ như là chụp động vật hay chụp người thì khả năng lấy led mắt này, lấy led theo đầu này rất là nhanh này. Ngoài ra thì còn có rất nhiều chế độ lấy led chùm khác nhau. Thì với những người mà chụp nhanh này, chụp nhiều, chụp liên tiếp như mình thì cái khả năng chụp mù này, chụp dơ lên cao, chụp dơ lên xuống thấp này, với những cái khả năng lấy led theo cụm này, 5 điểm, 9 điểm, 10 điểm, hoặc lấy led theo zone từng vùng theo chiều dọc, chiều ngang, hoặc là lấy ô vuông ở giữa, làm cho mình cảm thấy rất hài lòng với khả năng lấy led của chiếc máy này. Mình khá là bất ngờ với khả năng chống rung trên chiếc máy R5. Như qua bài test thì anh em hoàn toàn có thể thấy mình đã tắt chống rung trên chiếc ống này và hoàn toàn có thể chụp tại tiêu cự 105 với tốc độ là 1/20 hoặc 1/25 giây, nhưng ảnh vẫn không hề rung, không hề nhòe, thì chứng tỏ khả năng chống rung trên chiếc thân máy này rất tốt. Cái thứ hai nữa, một điều mình rất thích ở trên Canon đó là nó có thể kết hợp khả năng chống rung của máy kết hợp với khả năng của ống kính, cực kỳ tuyệt vời. Và như các bạn, đây mình sẽ để một tấm ảnh ở đây. Tức là khi đó mình giảm tốc độ còn 1/5 giây, tiêu cự là 105, ảnh gần như không có hiện tượng rung. Quá kinh khủng. Tiêu cự 105, bật chống rung máy, bật chống rung ống, mà tốc độ là 1/5 giây, không rung anh em ạ. Với chiếc EOS R5 thì như các bạn đã biết là nó đang sử dụng ngàm RF, và đương nhiên tương thích nhất thì nó vẫn là những chiếc ống RF, tức là ngàm cắm thẳng vào máy. Còn lại với sau một thời gian trải nghiệm thì mình đã trải nghiệm cả những chiếc ống EOS và dùng ngàm chuyển để cắm vào chiếc R5 này. Thì đương nhiên nếu mà anh em có tiền, có kinh phí thoải mái thì anh em cứ sắm những cái đời ống mới nhất, là đời ống RF mới nhất. Còn với những anh em mà có kinh phí thấp hơn một chút thì hoàn toàn chúng ta có thể tận dụng và sử dụng lại những chiếc ống rất tốt đến từ Canon ngàm EOS qua ngàm chuyển. Và qua bài trải nghiệm thì mình đã sử dụng rất là nhiều các cái đời ống kính khác nhau, từ những cái ống kính đã ra đời khá là lâu rồi, ví dụ như là ống kính 17-40 f4L, cho tới những ống kính mà cũ hơn nữa, nó là cái ống 35 f1.4 L1, và những chiếc ống đời khá là mới như là 70-200 f2.8 IS3 thì mình thấy là khả năng lấy led ở trên những chiếc ống đấy cũng hoàn toàn tốt. Đương nhiên ống kính đời càng mới thì body nó sẽ hỗ trợ cho cái việc khả năng lấy led càng tốt hơn. Đôi khi với những cái ống kính đời cũ như là 17-40 f4 hoặc là ống kính 35 f1.4 L1 ấy, thì khi mà cắm vào R5 thì qua ngàm, ví dụ như là nếu mà so chiếc này với lại 6D hoặc 6D2 thì nó hơi khập khiễng, nhưng mà mình cảm giác là trên R5 thì nó còn tận dụng những ống kính cũ ngàm EF còn tốt hơn với một vài đời DSLR. Hello anh em, bây giờ là buổi tối và thước phim này anh em đang được quay bằng chiếc EOS R5. Và ở đây mình cũng đang sử dụng một chiếc EOS R5 kèm với ống 24105 RF để hôm nay bọn mình sẽ thực hiện một bài test, đó là bài test phơi sáng. Sau đây thì mình sẽ phơi sáng một địa điểm rất là nổi bật ở thành phố Hà Nội, đó chính là Tháp Rùa, để anh em xem là cái bức ảnh phơi sáng buổi tối này nó sẽ như thế nào nhá. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu tùy chỉnh chiếc R5 này trong menu.
Thường thì với như này thì mình sẽ chọn là zone focus điểm ở giữa, bởi vì mình chủ thể mình sẽ cho vào giữa. Cái thứ hai là khả năng lấy nét thì mình chuyển về on shot thôi. Cái này cũng không cần, bởi vì tháp rùa là một thứ không chạy được. Máy mình cũng cắm chân máy rồi. Ok, ở đây thì mình thấy một dòng người vội vàng bước qua rất là nhiều và nó sẽ tạo ra được rất là nhiều vệt sáng. Thì mình quyết định là bắt đầu ngồi đây phơi sáng. Và hôm nay mình sẽ có chủ thể là bạn Linh của chúng ta ở đây. Mình sẽ làm một quả là tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến. Chuẩn bị đến lúc quả nào Linh ơi, ngồi thẳng nhá. Nhắm mắt, nhắm mắt. Ok, thì sau đây thì mình sẽ bắt đầu là đặt chủ thể của chúng ta vào đây và giữa hai dòng xe nhé. Ở đây là phần đường nhá, không phải dưới lòng đường nên rất là an toàn. Mọi người cẩn thận một chút là được. Ok, và sau đây mình sẽ chụp test để được cái dòng xe cộ tạo thành hai vệt hai bên nhá anh em nhá. Kết quả thì hai làn ánh sáng hai bên khá là ok, nhưng mà chủ thể của chúng ta bị tối. Chính vậy thì mình sẽ sử dụng thêm flash nhá. Flash này có hai tác dụng, một là làm sáng chủ thể của chúng ta, cái thứ hai là bắt đứng chuyển động của chủ thể, làm cho chủ thể của chúng ta đỡ bị rung. Ok, và sau đây thì mình cùng anh em xem lại những cái bức ảnh đã được lọc ra và chụp buổi chụp thực tế của chúng ta nhé. Đầu tiên thì đây là những bức ảnh đầu tiên mình đến mình bắt đầu chụp thì là có xu hướng là chụp ngược sáng, chi tiết hình ảnh vẫn khá là tốt, mọi thứ vẫn rất là ổn. Khả năng lấy nét trên máy thì quá kinh khủng rồi. Đây là một bức ảnh mà chụp ở khá là xa, mình đẩy tiêu cự lên với tốc là 1/320 giây và khẩu f4. Và đến đoạn sau này thì mình có một vài bức ảnh cực kỳ ưng ý ở đây, anh em có thể xem. Đây là hai cô đứng ở rất xa nhưng mà cảnh rất là đẹp anh em nhé. Mình đã chọn một vùng khá là sáng và nổi bật và mình dùng frame. Thì như anh em thấy ở đây tiêu cự 105, mình dùng lùm cây để làm framing và ảnh nó rất là nét. Bắt đầu mình sẽ thử chỉnh ảnh ở khu vực này nhé. Ví dụ như bức ảnh này rất là ưng ý thì mình sẽ chỉnh cho anh em xem. Ở đây là mình chỉnh nhanh cho anh em bằng ảnh file JPG thôi, không phải file RAW đâu. Đây, nhưng anh em thấy không, chất lượng cực kỳ phê. Bắt đầu thử nhé. Chúng ta sẽ bắt đầu chỉnh xem là khi mà với những cái chất lượng file cực kỳ lớn và cái số chấm rất là lớn trên EOS R5 này thì giúp cho chúng ta có thể crop thoải mái này. Sau đó thì có thể chỉnh rất nhiều điều kiện khác nhau. Đây, bức ảnh như này, phê minh. Ok nhá, sau này mình sẽ chỉnh thử nhé. Mặc dù chỉ là file JPEG thôi, nhưng mình nghĩ là bức ảnh cũng sẽ khá là ấn tượng sau khi chúng ta chỉnh qua. Anh em thấy không, độ nét không? Chưa tăng sharpen nhé, bây giờ mình sẽ thử tăng một chút sharpen lên nhé. Phê không? Anh em thấy đỉnh không? Đấy, chỉ với một vài thao tác cơ bản là chúng ta đã có được một bức ảnh cực kỳ ưng ý sau khi crop với chất lượng file gốc rất tốt đến từ EOS R5. Đó, ok, done. Rồi, sau đây thì mình sẽ chọn một vài bức ảnh buổi tối để xem là cái chất lượng file nhé. Như đây là mình phơi sáng với khẩu f8. Đấy, mình sẽ cùng xem nào. Chi tiết vẫn rất là tốt mặc dù là buổi tối anh em nhé. Thêm một vài bức ảnh nữa nhé. Phơi sáng này, bức ảnh buổi đêm này. Đây là mình handheld này, cầm trên tay đấy, xong chụp tốc chậm để xem chi tiết này. Chi tiết lên vẫn rất tốt này anh em này. Chúng ta sẽ cùng thử chỉnh một bức ảnh buổi đêm xem là nó có tốt không nhé. Như thường lệ, chúng ta sẽ tăng một vài chi tiết, tăng độ rực màu lên. Sau này anh em ạ, anh em thấy chi tiết tốt không? Tăng một chút sharpen nhé. Buổi đêm như phê không? Đó. Ok, bây giờ chúng ta sẽ xem là cái khả năng khử nhiễu cũng như là cái mức ISO khi chụp đêm nhé. Thì hôm đấy là mình đi chụp chân dung mẫu để test với điều kiện ánh sáng yếu, với ánh sáng chính là ánh sáng từ ngọn đèn đường. Thì mình sẽ show ảnh cho anh ở đây cho anh em xem với các mức ISO từ 800, 1600, 3200, 6400, 12800, 25600 và 51200 anh em nhé. Đấy là ảnh ở đây để anh em có thể cảm nhận. Hoàn toàn đây là những cái bức ảnh gốc của mình nhé. Ảnh gốc chưa qua chỉnh sửa với test các mức ISO khác nhau. Đấy, để ảnh ở đây và mình sẽ báo edit là sẽ zoom lên từng ảnh cho anh em coi cho nó cụ thể.
để anh em tự đưa ra cái đánh giá xem là với cái điều kiện anh em chụp chơi, với cái điều kiện làm nghề thì cái mức ISO là cái mức ISO tốt. Mình thì cảm nhận hoàn toàn nó khá bất ngờ với cái việc mà chiếc EOS R5 đã khử nhiễu một cách cực kỳ kinh khủng, rất tốt hơn rất là nhiều so với các đời máy trước. Với chiếc pin E6NH này thì hôm qua mình đã trải nghiệm chiếc EOS R5 này rất nhiều, nguyên một ngày, cả quay cả chụp lên tới gần 1000 shot ảnh, nhưng mà đến tối thì pin vẫn còn anh em nhé, chưa hết kiệt 100%. Đây là một cục pin mà mình thấy là rất là khỏe so với các cục pin đời trước. Rồi, chuẩn bị chạy em nhá. Ok, chạy nào, chạy. Ôi đỉnh quá anh em ạ. Mình vừa test xong một cái shot là chụp và một cái shot quay mà người di chuyển. Đây, Thắng chạy rích rắc, không trượt pha nào. Mày đâu. Chạy rích rắc, chạy siêu nhanh, quay phim, bắt nét, lấy nét theo mắt, lấy nét theo mặt, lấy nét theo đầu, không trượt phát nào. EOS R5 kết hợp cùng ống 24105 RF đỉnh. Như cái thước phim bạn đang xem ở đây, mình đang quay buổi tối ngày hôm qua, hoàn toàn là handheld và mình ngồi đằng sau xe máy thì mình cực kỳ ấn tượng với khả năng chống rung khi quay. Mình không thể ngờ được một chiếc máy ảnh cộng với khả năng chống rung trên ống kính cầm tay không mà nó chống rung như cảm giác chúng ta đang cầm gimbal vậy. Thực sự quá ấn tượng với khả năng chống rung lên tới 8 stop thật, kết hợp giữa khả năng chống rung của máy và khả năng chống rung của ống kính. Thì với những anh em mà cần có những cái shot quay handheld mà không thể dùng gimbal, đặc biệt là quay food này hay là quay những cái sản phẩm nhỏ ấy, thì chiếc máy này sinh ra là dành cho các bạn. Cực kỳ mượt, cực kỳ ấn tượng với khả năng chống rung khi quay. Ok, còn sau đây thì mình sẽ cùng xem lại video buổi tối ngày hôm đấy. Thì đoạn đầu tiên này chính là cái đoạn mà mình phơi sáng và bằng R5, nhưng mà đoạn video này được quay ở ISO khoảng 8000 và cũng bằng một chiếc R5 luôn. Đấy, anh em có thể cảm nhận ở đây nhá. Đoạn này khá là tối đấy, bởi vì gần như cái đoạn này không có đèn đường mấy và nó có sẽ ánh sáng neo nắt từ những cái đèn xe đi đường thôi. Nhưng anh có thể cảm nhận được thấy rất rõ ràng ở đây là chất lượng video rất là tốt. Còn đến cái đoạn tiếp theo thì mình sẽ thử quay chân dung. Mình sẽ thử quay chân dung trong quán cà phê thì ánh sáng ở đây tốt hơn một chút và mình sử dụng mức ISO khoảng 2000 đến 4000 và quay mẫu ở trong quán cà phê. Anh em thấy không? Hoàn toàn có thể mất mượt với mức ISO khá là cao. Vẫn như thường lệ để video gốc và cũng như là video đã chỉnh màu. Rồi thêm một chút là mình có làm test một cái đoạn vlog ở đây. Thì đoạn này thì chắc là mình để video màu gốc luôn để cho anh em xem cảm nhận nhé. Thì buổi chụp của mình, buổi trải nghiệm của mình chiếc R5 này cũng gần kết thúc rồi. Và mình đang test thử xem là anh em thấy không? Khả năng lấy led theo mặt này, giật ra giật vào khi quay vlog cực kỳ xịn. Ok, hẹn gặp lại anh em trong video tiếp theo của Kiên Nguyễn nhá. Và tất cả đoạn video các bạn vừa xem thì mình để ở 4K và 60p. Có một số đoạn mình sẽ để thử slow ở đây để anh em xem là khả năng làm chậm rồi các thứ, xem là video có mượt không nhá. Mình đánh giá thì tuyệt vời. Sau khi trải nghiệm chiếc ống kính 24105 RF này cùng với body R5 thì mình thấy đây là một chiếc ống kính khá là tuyệt vời, rất là đa dụng. Mình đã chụp rất là nhiều các cái thể loại khác nhau. Thì ống kính mang lại khả năng cầm nắm rất là chắc chắn. Hay nhất so với các ống kính đời trước là nó sẽ có 3 vòng. Và 3 vòng anh em thấy không? Cái thiết kế nó cực kỳ liền mạch. Như 2 vòng anh em thường xuyên biết đó là vòng zoom này. Cái thứ hai là vòng focus này. Nhưng mà thêm một nữa là trên ống kính RF này nó sẽ có thêm một cái vòng mà chúng ta có thể tùy chỉnh cài đặt. Thường thì trên ống 24105 này thì mình cài đây là khẩu độ luôn cho nó tiện. Cũng có nút khóa lock, khóa zoom nhé, để tránh cho cái tình trạng bị tuột zoom hay các thứ. Về tổng thể thiết kế đẹp và mình khá ấn tượng với chiếc ống kính này, đó là mình chụp được rất nhiều thể loại, từ rộng này, phơi sáng này, chụp cận này, chụp chân dung này. Ngoài ra thì ống kính này nó có khả năng chụp close up rất gần chủ thể và mình đã có một cái đoạn so sánh giữa chiếc ống kính này và ống kính 100L. Thì nếu mà ở khẩu từ f4 cho đến khoảng tầm f8 thì chất lượng hai chiếc ống mình thấy là nó gần tương đương nhau. Đương nhiên ống macro nó sẽ nét hơn một xíu thôi, vì đây là một chiếc ống zoom mà, khá là ấn tượng với việc đó. Về ống kính này thì mình thấy khả năng lấy nét cả khi chụp và cả khi quay rất là tốt, gần như bám đứng chủ thể. Nhất là khi kết hợp với hệ lấy led của chiếc máy EOS R5, lấy led theo mắt, lấy led theo đầu cũng như là lấy led theo mặt cực kỳ bám dính. Mình đã test thử khả năng chống rung của chiếc ống kính này kết hợp với khả năng chống rung của máy, rất ấn tượng.
Như cái máy này mình bật chống rung lên thì nó sẽ xuống thấp nhất ở tiêu cự 105 là được tốc độ khoảng 1/30. Nhưng khi kết hợp với chống rung trên ống này thì mình chụp được tốc 1/5 giây ở tiêu cự 105mm anh em ạ. Cùng với đó là cái thước phim handheld kết hợp giữa chống rung của ống và chống rung của máy, anh em thấy không? Cảm giác mượt như đi gimbal. Ok, còn bây giờ anh em mình sẽ xem chất lượng từ chiếc ống kính RF24105. Đây mình sẽ chọn riêng chất lượng chiếc ống kính này. Ở đoạn này thì mình có so sánh với chiếc ống EF100 f2.8L nhé. Thì anh em sẽ cùng xem chất lượng này. Anh em thấy không? Khả năng chụp close up, độ led rất là tốt, như một chiếc ống macro chuyên nghiệp luôn. Đương nhiên là cái khoảng cách của chiếc ống RF24105 này sẽ không bằng chiếc 100L, nhưng mà chất lượng ảnh thì cũng rất ấn tượng khi chúng ta chụp close up. Đây anh em có thể so sánh ở đây. Mình sẽ để cho anh em xem và zoom lên 100% cho anh em xem với ống RF trước này. Sau đó thì mình sẽ bật ở ảnh từ ống 100L cho anh em xem nhé, và anh em so sánh nhé. Đấy, thường thì với ống 100 này anh em sẽ thấy ảnh mình hoa nó sẽ to hơn, bởi mình sẽ dí được vào gần hơn. Nhưng không sao, với R5 với chất lượng cảm biến số chấm rất lớn, chúng ta hoàn toàn có thể về nhà crop vào. Và anh em có thể thấy chất lượng thì nó xem nhau luôn. Quá ấn tượng với chiếc ống 24105. Hey yo! Vậy là mình đã đi trải nghiệm cùng với anh em rất chi tiết về em EOS R5 cùng với một hệ ống kính rất đa dạng. Và cái điều ấn tượng nhất sau khi mình được cầm nắm, được trải nghiệm và được đi thực tế với chiếc EOS R5 đó chính là khả năng chống rung bá đạo, chống rung từ khả năng chụp cho tới khả năng quay. Thật sự gây cho mình rất nhiều ấn tượng. Cái thứ hai nữa đó chính là khả năng lấy nét không chỉ là theo mắt, theo mặt mà lấy nét theo đầu, bám dính chủ thể, chụp trăm phát trăm trúng. Quá ấn tượng anh em ạ. Điều thứ ba trên chiếc máy này đó chính là khả năng chụp và quay vào buổi tối, khử nhiễu cũng như lấy nét buổi tối quá đỉnh. Không còn lời nào để mô tả về chiếc máy này anh em ạ. Sau bài trải nghiệm thì mình thấy thực sự là EOS R5 dành cho tất cả mọi người. Từ những người mới chơi thì nó có quá nhiều tính năng để hỗ trợ anh em mới chơi chụp nhắm mắt cũng đẹp, cho đến những người mà làm nghề chụp chuyên nghiệp, quay chuyên nghiệp thì EOS R5 hoàn toàn đáp ứng được. Và gửi lời cảm ơn chân thành tới Canon Singapore và Canon châu Á đã gửi sản phẩm EOS R5 cùng với ống kính 24105 RF giúp cho mình có bài trải nghiệm ngày hôm nay. Chân thành cảm ơn. Anh em cảm thấy bài trải nghiệm ra sao và anh em có đánh giá gì về chiếc EOS R5? Anh em muốn xem thêm gì về chiếc EOS R5 hay hệ ống kính này? Hãy để lại comment ngay phía bên dưới. Xin chào, hẹn gặp lại anh em vào lần sau. Mình là Kiên Nguyễn. Bye bye.